Bản tin COVID-19, 11.116 bệnh nhân ra viện, số mắc mới tương đương. Ngày 12 tháng 9, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 11.478 ca mắc mới COVID-19. Trong ngày cũng có 11.116 bệnh nhân ra viện, Việt Nam tiếp tục đẩy nhanh chiến lược tiêm chủng thần tốc. Tính từ 17 giờ ngày 11 tháng 9 đến 17 giờ ngày 12 tháng 9, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 11.478 ca nhiễm mới. Trong đó 9 ca nhập cảnh và 11.469 ca ghi nhận trong nước, với 6.650 ca cộng đồng. Cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh, 6.158, Bình Dương, 3.188, Đồng Nai, 974, Long An, 285, Kiên Giang, 117, Tây Ninh, 93, Tiền Giang, 80, Cần Thơ, 68, An Giang, 62, Quảng Bình, 61, Đồng Tháp, 49, Khánh Hòa, 46, Bà Rịa, Vũng Tàu, 46, Bình Phước, 33, Quảng Ngãi, 30, Cà Mau, 22, Hà Nội, 20, Đắk Nông, 17, Bình Thuận, 16, Bình Định, 16, Phú Yên, 14, Quảng Nam, 12, Đắk Lắk, 12, Thanh Hóa, 12, Đà Nẵng, 12, Bạc Liêu, 8, Trà Vinh, 7, Bến Tre, 3, Lâm Đồng, 2, Nghệ An, 2, Ninh Thuận, 2, Vĩnh Long, 1, Hưng Yên, 1. Trong ngày, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Tiền Giang đăng ký bổ sung 548 ca nhiễm được lấy mẫu từ các ngày trước. Như vậy trong 24 giờ qua số ca nhiễm ghi nhận trong nước giảm 458 ca, tại thành phố Hồ Chí Minh tăng 529 ca, Bình Dương giảm 783 ca, Đồng Nai tăng 14 ca, Long An giảm 52 ca, Kiên Giang giảm 48 ca. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua, 12.633 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 613.375 ca nhiễm, đứng thứ 49 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 157 phần 222 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 6.235 ca nhiễm. Trong đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 608.997 ca, trong đó có 371.804 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Đến nay có 12 phần 62 tỉnh, thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước. Bắc Kạn, Tuyên Quang, Lai Châu, Hòa Bình, Yên Bái, Hà Giang, Thái Nguyên, Điện Biên, Vĩnh Phúc, Hải Phòng, Hải Dương, Hà Nam. Có 6 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Thái Bình, Phú Thọ, Kon Tum, Quảng Ninh, Lào Cai, Ninh Bình. Về tình hình điều trị, trong ngày có 11.116 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 374.578 trường hợp. Theo thống kê sơ bộ, số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.057 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 3.835, thở oxy dòng cao HFNC 1.123, thở máy không xâm lấn 140, thở máy xâm lấn 929, ECMO 30. Về số ca tử vong trong ngày, tổng hợp số liệu tử vong do các sở y tế công bố trên CDC KCB, Việt Nam ghi nhận 261 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 200, Bình Dương 39, Long An 5, Đồng Nai 6, Bình Thuận 3, Tiền Giang 2, Đồng Tháp 2, Trà Vinh 1, Khánh Hòa 1, Cần Thơ 1, Đà Nẵng 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 281 ca. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 15.279 ca, chiếm tỷ lệ 2,5% so với tổng số ca mắc và cao hơn 0,4% so với tỷ lệ tử vong do COVID-19 trên thế giới, 2,1%. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 11 tháng 9 có 1.016.059 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 28.213.392 liều, trong đó tiêm một mũi là 23.157.067 liều, tiêm mũi 2 là 5.056.325 liều. Trong ngày, Bộ Y tế tiếp nhận 200.000 liều vaccine COVID-19 từ Bỉ và Slovakia. Về chiến dịch tiêm chủng tại Hà Nội, tới sáng ngày 12 tháng 9, ngành y tế Hà Nội và các đơn vị trung ương trên địa bàn đã tiêm 4,8 triệu liều vaccine COVID-19 cho hơn 4,2 triệu người dân thủ đô. Hơn 611.800 người tiêm đủ 2 mũi, tổng số mũi tiêm thực hiện trên địa bàn thành phố qua các đợt tiêm chủng là 3.906.597 mũi, đạt tiến độ 77,1%. Hà Nội sẽ tiếp tục đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine cho người trên 65 tuổi. Trong chiến dịch tiêm vaccine cho toàn bộ người dân thủ đô từ 18 tuổi trở lên để sớm hoàn thành vào ngày 15 tháng 9.